Sáng sớm tờ mờ hôm sau, tiếng gõ cửa hàng vang lên dồn dập. Ai thế? Trương Tú Lan ra mở cửa. Thấy anh trai và chị dâu của mình cùng bà ngoại đang đứng ở cửa. Bà ấy sững sờ. Anh, chị dâu, mẹ, mau vào đi. Mau vào đi, Trương Tú Lan. Cô thật không ra gì cả. Đức Bưu dù có tệ cũng là cháu cô. Làm gì có ai lại đi hại người nhà mình chứ? Nhà họ Trương đúng là nuôi ong tay áo mà. Sao tôi lại có đứa em gái như cô chứ? Tú Lan, Đức Bưu nó không hiểu chuyện. Cứ để Kiến Quân dạy bảo lại là được rồi. Mau bảo cảnh sát thả Đức Bưu ra đi được không? Không phải, mọi người đang nói gì thế? Đừng có ở đó mà giả nai nữa. Nếu không phải cô báo án thì con tôi có bị cảnh sát bế đi không? Vậy ra người trộm tiền hôm qua là thằng Bưu. Không ngờ lại đúng như lời Mai Mai nói. Nếu biết là thằng Bưu, chắc chắn em sẽ không báo án đâu. Cậu. Cảnh sát làm việc đều dựa trên chứng cứ. Có thể đưa anh họ đi thì chứng tỏ có liên quan đến vụ án. Giờ mọi người tìm mẹ cháu cũng vô ích thôi. Vừa dứt lời, sắc mặt vợ chồng Trương Kiến Quân lập tức khó coi. Hay cho cô, Trương Tú Lan, nhìn xem cô nuôi dạy cái giống gì đi. Giờ nó còn biết cãi lại người lớn nữa đấy. Giờ Đức Bưu đã bị các người tống vào đó rồi. Sau này còn việc gì nhà cô không dám làm nữa. Chắc chắn đều là ý đồ của con danh này. Dù Đức Bưu có bị oan hay không, hay đúng là kẻ trộm, cảnh sát nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Chúng cháu còn phải buôn bán nữa. Mọi người về đi cho. Hừ, Trương Tú Lan, Đức Bưu mà có chuyện gì tôi không để yên đâu. Tú Lan, lần này con làm quá đáng lắm. Gia môn bất hạnh. Đúng là gia môn bất hạnh mà. Lý Mai Mai lại không cảm thấy vậy. Họ có gì mà làm quá đáng chứ? Trong lòng thầm nghĩ giờ tống anh họ vào đó. Cùng lắm là ngồi bóc lịch vài năm, biết đâu ở trong đó lại được cải tạo tốt. Nếu không sau này dính đồ chơi rồi đăng xuất thật thì khổ. Cụ thể thế nào cứ đợi tin tức từ phía cảnh sát đi. Mẹ không sao, con cứ đi học trước đi. Lý Mai Mai cũng có thể thấu hiểu, bị người nhà ngoại của mình mắng nhiếc cho một trận, đổi lại là ai thì cũng chẳng dễ chịu gì. Cô cũng không thể lo lắng quá nhiều chuyện như vậy. Thu dọn xong liền đi học. Mai đến cuối tuần được nghỉ mới về tiệm phụ giúp. Mấy ngày nay mẹ ngày nào cũng đến đồn cảnh sát nghe ngóng. Mới biết được, trên người Trương Đức Bưu hóa ra còn có những vụ án khác. Nghe nói phải ngồi bóc lịch từ 3 đến 5 năm. Hóa ra Trương Đức Bưu đã bắt đầu lầm đường lạc lối từ sớm như vậy. So với việc sau này bị dính đồ chơi, chỉ có 3 đến 5 năm đã được coi là hình phạt rất nhẹ rồi. Lúc buổi trưa việc kinh doanh đang thuận lợi, trước cửa bỗng vang lên tiếng quát lớn. Trương Tú Lan, bà ra đây. Bà không phải con người, đồ ăn cháo đá bát. Khách trong tiệm không biết đã xảy ra chuyện gì, bị dọa chạy mất hơn một nửa, còn một ít thì ở lại xem náo nhiệt. Hôm nay chúng tôi không bán hàng nữa. Chỗ này coi như mời mọi người. Mời mọi người đi thong thả. Trương Tú Lan, đồ ăn cháo đá bát này, cô còn có phải là người nhà họ Trương không hả? Chuyện của Bưu Tử tôi cũng không ngờ lại thành ra thế này. May mà chỉ có 3 đến 5 năm thôi. Lúc Bưu Tử ra ngoài cũng mới hơn 20 tuổi. Vẫn còn trẻ, vẫn có thể làm lại từ đầu. Nghe xem, đây có phải lời con người nói không? Cái gì mà chỉ có 3 đến 5 năm? Để cô đi ngồi đó 3 đến 5 năm có được không? Đây là lời mà một người cô nên nói sao? Trương Tú Lan, cái đồ khốn kiếp. Sao tôi lại có đứa em gái như cô chứ? Tao nói cho mày biết, Đức Bưu ngồi bao lâu, tao sẽ hành mày bấy lâu. Cái tiệm này của các người cũng đừng hòng mở tiếp. Có xui xẻo thì cùng nhau xui xẻo luôn. Hai vợ chồng bắt đầu làm loạn trong tiệm như quân vô lại. Trương Tú Lan tức đến mức tay run lẩy bẩy. Bà ấy cũng không ngờ là Bưu Tử đã trộm tiền, càng không ngờ lại bị xử phạt nhiều năm như vậy. Chuyện này rõ ràng không phải lỗi của ông ấy. Dựa vào cái gì mà lại trách ông ấy chứ? Nhưng ông ấy cũng hiểu anh chị mình đang muốn trút giận. Nếu ông ấy cứ nhất quyết tranh cãi đúng sai, chắc chắn quan hệ sẽ đổ vỡ. Trương Tú Lan vốn nổi tiếng đanh đá, đang cố kìm nén cơn giận sục sôi trong lòng. Thế nhưng, xoảng, cái bát trên bàn bỗng nhiên bị ném xuống đất, phát ra âm thanh chói tai. Mợ đập đi. Đập nát hết cửa hàng, đập cho chúng cháu khỏi làm ăn kinh doanh gì luôn. Con đứng ngây ra đó làm gì, mau đập đi. Lý Đại Xảo bị thần sắc của cô làm cho khiếp sợ. Vốn dĩ bà ta cũng định đập phá thật, nhưng Lý Mai Mai đã nhanh tay hơn một bước, khiến bà ta bị loạn nhịp. Đến đây nào cậu. Cậu đến đập đi, đập nát cái tiệm này của nhà cháu đi, để mọi người cùng xui xẻo một thể luôn. Sao không dám đập à? Vừa nãy chẳng phải hung hăng lắm sao? Sao giờ bảo đập lại không dám? Vậy để cháu đập bát canh này. Lại thêm một cái bát nữa bị đập vỡ. Mọi người trong phòng đều đứng hình. Không biết cô ấy đột nhiên phát điên cái gì. Gây rối hoạt động kinh doanh là 6 phạm pháp luật đấy. Nghiêm trọng là phải đi bóc lịch như chơi. Khởi điểm là 1 tháng. Tất nhiên so với 3 đến 5 năm thì 1 tháng chẳng là gì. Cậu mợ cứ thử mà xem. Vào đó vừa hay có thể làm bạn với anh họ, đỡ để anh ấy phải cô đơn một mình. Nói bậy, cái này không phải do tao đập. Đừng có mà đổ oan cho tao. Bất kể có phải do cậu đập hay không, nhưng việc cậu cản trở kinh doanh là sự thật.
Cậu xem cảnh sát sẽ đứng về phía nào? Hơn nữa con trai cậu vừa trộm của nhà cháu 400 tệ. Cảnh sát sẽ tự mặc định là các người đáng trút giận. Cố tình làm khó dễ. Trương Tú Lan, sao cô lại nuôi dạy ra cái loại này? Cậu mợ bớt giận đi. Chẳng phải chung quy cũng là chuyện của anh Bửu sao? Đừng có mà đổ hết mọi tội lỗi lên đầu nhà em. Bọn em đã hỏi rõ ràng cả rồi. Nó bị bóc lịch 3 đến 5 năm là vì tội chặn đường cướp bóc đấy. Trộm tiền chỉ là vụ án nhẹ nhất mà nó đã gây ra. Chuyện này dù thế nào cũng không thể đổ lên đầu nhà cháu được. Hơn nữa nếu không phải vì lần này nó trộm tiền mà chủ động khai báo chuyện cướp giật, đợi sau này bị tra ra thì không chỉ là 3 đến 5 năm đâu. Nghe nói là phải từ 10 năm trở lên. Nói như vậy thì... Cậu mợ à, hai người phải cảm ơn chúng cháu mới đúng. Có phải là lý lẽ đó không? Trương Kiến Quân nắm chặt tay, đúng là thế. Con trai ông ta chủ yếu bị kết án vì tội cướp giật. Ông ta thực sự không ngờ tới con trai mình lại dính vào vụ án lớn đến vậy. Cũng may vì nó đã chủ động khai báo tình tiết, thái độ nhận lỗi tốt, nên chỉ cần 3 đến 5 năm là có thể ra ngoài. Chẳng phải do mấy người báo cảnh sát. Nếu không cảnh sát sao mà tra ra được. Nghịch tử, đúng là nghịch tử mà. Mấy ngày nay mẹ cũng đã nghĩ thông suốt rồi. Đức Bưu đúng là cần phải được giáo dục lại một chút. Nếu không phải nhà Tú Lan báo cảnh sát mà cứ để mặc cho thằng bé Đức Bưu lộng hành, chẳng biết sau này nó còn gây ra họa lớn thế nào cho các người. Tục ngữ có câu nhỏ ăn trộm kim, lớn ăn trộm vàng. Tính cách thằng Bưu hỏng rồi. Chuyện trộm vàng cũng là sớm hay muộn thôi. Nghe lời mẹ, chúng ta về thôi. Lý Mai Mai thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng cũng có người hiểu chuyện. Bà ngoại này của cô tuy lớn tuổi, nhưng đầu óc vẫn còn rất minh mẫn. Mợ cũng biết con trai mình không ra gì, chỉ là nhất thời chưa chấp nhận được việc con trai sắp phải đi cải tạo, nên mới vô lý tìm người đổ tội. Lời đã nói đến nước này rồi, bà ta mà còn tiếp tục lôi kéo gây sự thì đúng là không còn mặt mũi nào. Trương Tú Lan ngồi trên ghế, cúi đầu ngồi rất lâu mới cuối cùng đứng dậy. Bà nhìn con gái với ánh mắt đã khác hẳn. Trước đây con gái vốn nhát gan sợ chuyện, trước mặt người mẹ như bà còn chẳng dám lên tiếng. Bây giờ đối mặt với sự vô lý của người lớn, lại có thể ứng phó tự nhiên như vậy. Xử lý sự việc rất bình tĩnh quyết đoán, tư duy logic cực kỳ mạch lạc, khiến một người lớn như ông ấy cũng phải tự thấy hổ thẹn. À mà mẹ ơi, mẹ cứ bận việc đi, con đến trường làm bài tập đây. Mẹ ơi, mấy chỗ thịt này là từ lúc nào vậy? Còn ăn được không thế? Không sợ ăn vào là đăng xuất luôn à? Sao thế? Đây là chỗ mẹ mang từ dưới quê lên tuần trước mà. Tôi thế này mà, làm gì nghiêm trọng như con nói. Ngày nào cũng chạy đi chạy lại giữa làng và thị trấn, mệt lắm nên mẹ mua nhiều một chút cho tiện. Với lại thịt này trông chưa hỏng đâu, cứ nấu kỹ lên là được. Có gì mà không ăn được chứ? Chị giúp em một tay, hôm nay xử lý hết chỗ thịt này đi. Cho dù mai không mở hàng cũng không được bán tiết số thịt này. Đừng mà, đống này đều tốn tiền mua cả đấy. Vứt đi hết thì phí lắm. Các con không bán thì để lại cho mẹ ăn cũng được. Mẹ ơi, chúng con làm nghề ăn uống, bắt buộc phải đảm bảo nguyên liệu phải tươi ngon. Nếu vì chút lợi nhuận nhỏ trước mắt mà làm trái lương tâm thì con đường kinh doanh này chắc chắn không bền được. Chỗ thịt này con cũng không định lãng phí đâu, đem cho mấy con cháu Hoàng ăn cũng được. Dù sao thì người chắc chắn không ăn được nữa rồi. Lý Mai Mai biết rõ, nếu không giải thích rõ ràng với Trương Tú Lan, với tính cách của bà ấy, lãng phí nhiều nguyên liệu thế này, chắc mấy ngày tới bà ấy sẽ mất ăn mất ngủ mất. Thịt này lãng phí thì thôi vậy, nhưng sau này vẫn phải mua thịt mà. Thời tiết thì ngày càng nóng lên, sẽ chỉ càng lãng phí thêm thôi. Thế thì kiếm chắc gì được nữa mẹ. Vẫn là con tính toán kỹ. Thế nên con định mua một chiếc tủ đông. Không phải mẹ muốn nói con đâu, nhưng con có biết tủ đông giá bao nhiêu không? Đừng để đến lúc cửa hàng dẹp tiệm mà tiền tủ đông vẫn chưa gỡ gác lại được. Không mua tủ đông thì không làm ăn gì được cả. Nếu cửa hàng mà đóng cửa thì mẹ định kiếm tiền ở đâu ra? Chỉ được cái khéo mồm. Dù thế nào đi nữa, chuyện làm ăn vẫn phải tiếp tục thôi. Nếu chuyện cửa hàng tạm nghỉ chuyển đến tai người quen, chẳng biết sẽ bị họ cười nhạo tới mức nào. Lý Mai Mai ngày hôm sau liền dẫn Lý Đào Đào lên huyện. Còn về cửa hàng, bà ấy cũng dứt khoát đóng cửa nghỉ một ngày. Đào Đào, nhớ mặc cả nhiều vào đấy, đừng có khờ khạo để người ta chặt chém. Còn cả con nữa, Mai Mai, đừng thấy kiếm được chút tiền là tiêu xài hoang phí. Mua xong tủ đông thì mau chóng quay về. Sau khi tiễn hai cô con gái lên xe khách, Trương Tú Lan mua một ít đồ ăn vặt, rồi tất tả quay trở về làng ngay. Tú Lan, hôm nay đang lúc bận rộn, sao lại về đây rồi? Nghe chị nói kia, đúng là nực cười. Chắc nhà tôi nghèo khó thì chị mới vừa lòng hả? Tú Lan, em đừng có nói bậy. Làm chị dâu như tôi cũng chỉ muốn quan tâm em thôi. Nếu chuyện làm ăn không thuận lợi, chị bằng cứ để Mai Mai đi theo Vũ Đình lên trên thành phố làm việc cho xong. Chuyện đó thì không cần đâu. Mai Mai hôm nay cũng vừa khéo lên thành phố,
Nó bảo là đi mua tủ đông. Tôi cũng chẳng hiểu mấy thứ đó. Cái đứa này chỉ được cái tai tiêu hoang. Nực cười, tủ đông sao? Mới mở tiệm trên trấn có mấy ngày. Làm sao mà đã mua nổi tủ đông rồi chứ? Chuyện đó tuyệt đối không thể nào. Trương Tú Lan chẳng rảnh hơi mà đứng đây đôi co với chị dâu Lý. Con cái hôm nay mua được tủ đông về thì ngày mai sẽ mở cửa kinh doanh bình thường. Bà ấy chắc chắn không thể ngồi yên được, nên phải đi gom thêm ít nguyên liệu, phải bù lại số tiền hôm nay đã mất và kiếm lại cho bằng hết, gấp đôi luôn. Đi đến khu chợ trong làng. Lúc này đã quá trưa rồi, chỉ còn lại lèo teo vài sạp hàng và chẳng còn thấy bóng người nào nữa. Chỉ còn mỗi ông bán thịt lợn trong làng là vẫn ở lại. Cũng vừa khéo bà ấy chỉ cần mua ít nội tạng thôi. Chị xem, người khác hỏi mua tôi còn không bán đấy. Chỉ là để đợi chị đến thôi đó. Trương Tú Lan cầm con dao lên, chuẩn bị cắt bỏ những phần rìa xấu. Chị ơi, chỗ này là một phần. Chỗ vụn vặt này của anh nhà cô thì tôi bán thế nào được? Thịt này của anh từ lúc nào rồi? Nhìn chẳng tươi chút nào. Tôi mà không lấy thì trong làng này chẳng ai mua đâu. Cứ để tôi lấy đi. Cùng lắm thì mấy thứ gan lợn còn thừa, tôi mua nốt là được chứ gì. Bà chắc chắn là lấy hết chỗ này chứ? Đúng rồi, tầm đó là được. Anh cân xem được bao nhiêu cân? Tổng cộng 35 cân. Tính bà 62 tệ nhé. Trương Tú Lan mặc cả với người bán thịt. Cuối cùng chốt giá 60 tệ. Tú Lan, sao bà lại về đây? Thì về nhập hàng đây. Bà cũng đi mua thịt à? Ừ, mấy đứa nhỏ mãi mới được nghỉ học về một chuyến. Phải bồi bổ cho tụi nó chứ. Tôi nói bà nghe này, thời tiết này thì không để lâu được đâu. Đừng có ham rẻ, coi chừng thịt hỏng không ăn được, lại còn tốn tiền. Không sao, cháu bà đi. Lên huyện mua tủ đông rồi, nên mua bao nhiêu cũng không sợ hỏng. Có thể cấp đông được. Tủ đông gì cơ? Bà không đùa đấy chứ? Hôm nào qua tiệm con gái tôi xem là biết ngay. Bà xem con gái Trương Tú Lan bán lẩu cay kiểu gì. Mới làm vài ngày mà đã mua được tủ lạnh rồi. Bà thì biết gì, cái đó gọi là đẻ khéo đấy. Bà cứ ở đó mà sướng nhé. Sau này thịt nào bán không hết sợ hỏng cứ bán cho bà ấy. Tay xách mấy chục cân thịt nặng trĩu, nhưng Trương Tú Lan chẳng thấy mệt chút nào. Trên đường đi, gặp người quen hỏi chuyện mua nhiều thịt. Trương Tú Lan cứ mở miệng ra là nhà mình sắp mua tủ đông, khiến mọi người ai nấy đều ngưỡng mộ. Trương Tú Lan vừa mới về đến nhà, chị dâu Lý đã theo chân bước vào cửa. Mua cái tủ đông thì có gì ghê gớm đâu, đồn đại khắp nơi. Người ta còn chạy sang hỏi tôi có thật không nữa kìa. Thật là cạn lời với cái nhà này luôn. Thím Chu bán thịt lợn lúc nãy về nhà trước Trương Tú Lan một bước, đã kịp kể chuyện mua tủ đông cho cả làng biết rồi. Bà ta cứ lượn lờ trong làng suốt, dĩ nhiên là nghe thấy hết rồi. Không ngờ cái nhà chú hai vốn thấp vế hơn, giờ lại đủ tiền mua hẳn cái tủ đông. Đúng là vượt xa tầm hiểu biết của bà ta. Chị dâu à, tủ đông cũng chẳng đắt đâu, có mấy nghìn tệ thôi mà. Mai Mai với Đào Đào vất vả làm lụng, chỉ vài ngày là mua được thôi. Đừng có nghe người ta nói linh tinh. Vũ Đình nhà chị chẳng phải rất giỏi răng sao? Hôm nào bảo con bé mua cho một cái, chắc chắn là xịn hơn nhà em rồi. Được lắm, Tú Lan, cô giỏi thật đấy. Nuôi được mấy đứa con gái tốt quá nhỉ. Trương Tú Lan từ bao giờ dám dùng giọng đó nói chuyện với bà ta. Sau này đừng hòng để nhà họ được hưởng lợi từ bất cứ thứ gì nữa. Hóa ra nhà bác cả cũng có lúc bị bẽ mặt thế này. Thật là hả giận quá đi. Mẹ ơi, bác cả không cho tụi con xem tivi. Bác ấy đuổi tụi con ra ngoài rồi. Bác bảo mẹ có tiền mua tủ đông thì bảo nhà mình tự đi mà mua tivi. Đừng khóc nữa các con. Tuần sau mẹ sẽ mua tivi về cho các con. Thật à, tuyệt quá đi. Nhà mình sắp có tivi xem rồi.